Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Rất vui được gặp lại cả nhà trong kênh Trinh Vlog nha. Cả nhà ơi, hôm nay hãy cùng theo chân Trinh đi ăn cơm tấm nha, núp hẻm. Nó nằm ở địa chỉ là 293/4 Phan Xích Long, phường 1, quận Phú Nhuận nha cả nhà. Trời, cái quán cơm tấm này nó núp hẻm nhưng mà thật sự mà nói luôn là bên trong rất là ok luôn. Nó giống như một cái quán cơm sân vườn vậy mọi người. Mà cái này mình phải tìm hiểu thì mình mới biết. Nhiều khi mình chạy ngang, mình lướt ngang qua thôi là mình sẽ bị hút á cả nhà. Có nghĩa là mình sẽ không nhìn thấy, mình cứ nghĩ là bán giao đi thôi. Nhưng mà thật sự là phía trong là một cái không gian xanh. Mình ăn một lần là mình sẽ muốn quay lại lần thứ hai. Thôi bây giờ không nói nhiều nữa, Trinh mời cả nhà cùng theo chân Trinh nha. Dầm với lại lạp xưởng. Dạ, ở đây một phần một đặc biệt thì giá khoảng bao nhiêu chị? Dao động từ 66 tới 71. 66 là sườn, còn 71 là nạc dầm. Là có đầy đủ các món mà nhưng mà nó chưa có lạp xưởng. chưa có lạp xưởng. Lạp xưởng bị chả trứng với lại nạc bị chả trứng. Dạ. Có lạp xưởng thêm nữa là 15.000. Dạ. Quán của mình thì mấy giờ là mở bán chị ha? 4 giờ mở cho tới 10 rưỡi. 4 giờ chiều mở. Đúng rồi. Quán nghỉ 2 ngày là mùng 1 với 15. Mùng 1 ngày 15 là ngày chay. Dạ đúng rồi. Dạ đúng rồi. Ngại lên hình đúng không? 180. Ở đây là mình bán được lâu chưa chị? Mới bán có 2 tháng, mấy 2 tháng hả? Cái món cơm tấm này có phải là cái món truyền thống của gia đình hay là tự nhiên mình đam mê? Xưa là cô bán cũng mấy chục năm rồi. Xong rồi cái giờ nghỉ á. Giờ cái tụi em cải tiến lại chút. Cải tiến một xíu. Nhìn chả ở đây rất hấp dẫn nha. Cái chả này nó kiểu giống như là nhìn nó lạ. Là ăn chỗ khác là nhiều. Em thấy là nhiều. Chị ăn thử nó sẽ không giống nhiều chỗ. Nó đậm đà hơn đúng không? Thấy có nhiều nấm. Nó dạ. Chứ ăn thử là sẽ nó lạ nó khác. Vậy là best seller ở đây là khách tới là thường ăn là món gì nhiều nhất chị? Ví dụ như là nạc dăm hay là nạc dăm. Là... sườn cũng nhiều, nạc dăm nhiều. Mấy bạn coi mấy bạn tới ăn nạc dăm nhiều, sườn ăn cũng nhiều. Vậy một xíu nữa là em sẽ thử nạc dăm ở đây. Dạ. Ở đây thì Trinh thấy là cái tấp mỡ này chắc là ở nhà mình tự thắng ha chị ha? Thắng mỗi ngày ạ. Dạ, cái tấp mỡ nhìn rất là chất lượng luôn nha cả nhà. Thắng mỗi ngày luôn như chị chủ nói nha. Chị chủ cũng khá là trẻ nhưng chị ngại lên hình, cả nhà thông cảm nha. Ở đây mình có bán qua app không chị hay là chỉ? Dạ có, bán trên Grab. Bán trên Grab. Nhưng mà cái không gian quán cũng rất là hay luôn. Em thấy là phía sau á, em không nghĩ là phía sau nó lại rộng như vậy luôn. Cái đó là của mình luôn hay mình thuê mặt bằng chị? Nhà bà con. Phía sau là đó giống như một cái sân vườn của nhiều nhà gộp lại với nhau đúng không chị? Cả nhà ơi, biết không, hồi nãy Trinh trò chuyện với bạn chủ quán, nói chung là nhìn cũng còn trẻ cho nên kêu bằng bạn. Thật sự luôn á là không nghĩ là sáng ở đây thì lại có cơm chay luôn nha. Có nghĩa là cái quầy này buổi sáng mấy bên hông nè có thêm một cái quầy nhỏ nữa. Thì cái quầy đó sẽ bán cơm chay vào buổi sáng, cho nên là ai thích ăn chay thì buổi sáng có thể ghé ngang cái địa chỉ này nha. Ngoài ra còn có món bún thịt nướng luôn, là sẽ sử dụng cái quầy cơm tấm đó để bán bún thịt nướng buổi sáng. Dĩa của mình rất là hay luôn chị ha. Cái dĩa cổ kiểu ngày xưa á chị. Cái dĩa này bây giờ tìm cái dĩa này cũng khó lắm đúng không? Mình phải đặt số lượng nhiều á, thấy cái size nó cũng to. Đúng rồi, size này cũng bất thường đấy. Dạ. To. Nhìn vô là em thấy ấn tượng liền cái dĩa liền luôn. Còn ăn thì cảm nhận sao nhưng mà em thấy cái dĩa rất là hay. Phần chị đang làm cho khách là bao nhiêu ạ? 46.000. 46.000 là có sườn với trứng nha cả nhà. Nhìn miếng sườn ở đây rất là ngon nha cả nhà, cái thịt nó rất là dày, nó rất là đậm đà, cảm giác giống như mình chưa ăn nhưng mà mình cảm nhận được cái miếng sườn nó rất là đậm đà và nó mềm. Bì là mình làm nhà luôn hả chị? Đúng rồi, tất cả làm nhà. Tất cả đều làm nhà hết. Lạp xưởng thì sao? Lạp xưởng thì quê gửi lên. Quê chắc miền Tây không chị? Dạ đúng rồi. Chị người ở tỉnh nào ạ? Em ở đây. Ở đây à? Thường á là ở Long Xuyên là cơm tấm nó nổi tiếng, không biết có theo cái công thức gì ở dưới không ha? Này là công thức của gia đình. Đúng rồi. Dạ.
mấy giờ không? 1 hay 2? 2 2 không? 2 giờ đó. 210. Rồi, dắt con. Bao này. Một con này. Một cây, một không cây. Ủa xong đẩy gì vô? Không. Áo nãy giờ không bận áo vô. Tụi nó bận mà. Con nãy giờ không bận áo, vô. Bận ra ngoài. Vậy. Tiền ở ngoài. Chỉ 2 thôi. Sườn với chả không à. Thì ớt trái rồi nha. Dạ rồi, cho cô ớt trái luôn nha. Lấy nước mắm cho cô luôn. Cho ớt trái. Nhưng mà cái vị này rất là ngon luôn á, kiểu nó giống như kiểu nhìn vô là biết nhà làm liền luôn, còn như bị ngoài chợ thì biết cái còn miệng sẽ mỏng mùi tính gì. Cái bì với cái thịt của mình hay làm nữa. Dạ. Cái thịt này á ướp một cái công đoạn nó có cực quá không? Dạ. Cũng cục. Nghĩa là mình mất thời gian với nó nhiều không? Dạ, đúng rồi. Nói chung là sườn tâm huyết. Cũng chăm chút, nói chung món nào cũng tâm huyết. Vậy là cũng phải theo trend. Dạ đúng Theo rồi. trend theo Như xưa nhà bé nó mắc muối kẹo mà bây giờ nó thích ăn nó kẹo. Phải là kẹo như thuốc có gì không? Nhưng mà bán thời gian nào thì mới 2 tháng thì chắc cái lượng khách nó đã ổn định. Cũng chưa biết ra vị gì nên mới lên vậy đó, cho nên là cũng chưa biết tương lai sao, giống như thấy cũng các bạn cũng Ủa nào nãy giờ chưa tới hả ba? đi rồi chạy đi Đi chơi à? Khúc phía sau ngoài ăn rất là đẹp, nói chung là Trinh thấy nó nội hồi nãy chạy xe vô coi là đã thấy thích. chung là em cũng tâm huyết đó, tâm huyết cái quán đó chung là hết. Cái này ảnh là tới anh nhận hàng và ảnh đi giao cho khách. Thường là cái giờ cao điểm là khoảng tầm bây giờ ha, 5 giờ mình không dùng và ba là rác gì. Thường là quán này là khoảng mấy người hết tất cả các công đoạn. Mấy nhân viên? 5-7 bạn là trong gia đình hết hả? Có một thuê ngoài. Đưa cái áo tân hậu về đây. Nói Quán cơm anh Hào như cả nhà. A Hào Hào. do kiểu người Hoa á. Dạ. Nhưng mà như là người Việt. Dạ không, nhà người Hoa. Gốc người Hoa luôn. Dạ đúng rồi. Người Hoa nhưng mà bán cơm tấm Sài Gòn. Dạ. Vậy là ba mẹ là ngày xưa là gốc người Hoa. Dạ, bên nội là gốc Hoa, bên nhà ngoại của chơi ông cố rồi cũng Vậy là chắc đồ ăn nêm nếm cũng sẽ có một cái gì đó của người Hoa không? không biết là cái kiểu cứ làm gia đình nó truyền thống mua bán từ xưa giờ như là nội ngoại đều truyền thống mua bán. Tính bán rồi. Đúng rồi. Cái công đoạn phía sau thì là Thôi cũng em cũng làm nhưng mà ý là giống như kiểu hoa không thì mình không có dám chắc kiểu vậy giờ. cả nhà ơi, đây là cái chỗ mà cô làm nước mắm nha. Cô chuẩn bị nước mắm sẵn để mà cho khách rất là sạch sẽ luôn nha. Cô đang dùng nước mắm là nếu mà mình để sẵn là nước mắm không cay đúng không cô, hay là nước mắm cay? Hai thứ, ai muốn ăn cay không? Dạ. Cay thì mình nước sốt bỏ vô. Cả nhà ơi, bây giờ thì Trinh sẽ dẫn cả nhà cùng Trinh khám phá cái không gian bí mật của quán cơm A Hào nha. Đây, phía bên hông thôi là đã có những cái chậu lan rất là xinh rồi và một cái tấm bảng là cơm A Hào cùng với số điện thoại nè.
Bây giờ thì cả nhà hãy theo chương trình vào bên trong. Wow, cái không gian rất là dễ chịu, quá trời nhiều cây xanh luôn và những chiếc bàn màu đỏ thật là dễ thương. Bây giờ kế bên Trinh là một cái thau thịt rất là to luôn, và ông chú đang chuẩn bị một cái bếp than và chuẩn bị than để làm cho cái mẻ thịt mới cho buổi chiều hôm nay nè cả nhà ha. Đó, than bây giờ là ông chú đang đốt lên để cho nó cháy, để mà nó ra cái phần than á cả nhà, để mà mình nướng thịt. Thịt ở đây á, Trinh thấy là ông chú này ướp rất là cầu kỳ luôn nha, có rất là nhiều hành tỏi luôn nè, và mình đứng kế bên thôi là mình đã ngửi được cái mùi thơm của cái phần thịt ướp rồi nha cả nhà. Trinh nghĩ là cái thịt này mà nướng lên thì ăn chắc sẽ rất là ngon nha. Đó, cái màu thì ở đây Trinh thấy là không có sử dụng màu, nhưng mà cái thịt nướng lên ở bên ngoài, Trinh thấy ở ngoài quầy á, thì cái màu lên rất là đẹp nha cả nhà. Ngoài ra thì Trinh thấy là ở đây á, họ sử dụng một cái lò nhưng mà có cái ống khói á, thông lên trên á, cho nên là khách ngồi ở đây á, không có bị ám khói và không có cảm giác giống như là cái vì khói mà khó chịu để khi mà ngồi ăn cơm nha, rất là thoải mái luôn nha. Nhìn quanh một vòng á, xung quanh cái quán này á, thì Trinh phát hiện ra là quán dán rất là nhiều poster của đạo diễn Vương Gia Vệ nha cả nhà. Hình như á, Trinh đoán một điều là anh chủ quán này rất là thần tượng cái ông đạo diễn này luôn á. Ngoài ra nữa thì Trinh thấy á, là vô ngồi ăn cơm ở đây thôi, nhưng mà lại được nghe nhạc Hoa, cái kiểu nó rất là chill chill, nó rất là xưa xưa cổ cổ mà Trinh không có thể nói được. Nhưng mà Trinh cảm nhận được cái không khí ở đây á, nó vừa hay và nó vừa thơ, nó lạ lắm cả nhà ha. Đó, không gian quán á thì giống như là Trinh thấy á, là cái kiểu á, là đây là những cái căn nhà trong xóm với nhau ha, rồi cái chừa có khoảng sân ra và trồng rất là nhiều cây xanh và sử dụng cái khoảng sân này để làm cái không gian quán luôn nha. Đó là giống như kiểu gia đình với nhau cả nhà, cho nên là mượn cái khoảng sân để mà làm cái quán cho nó dễ chịu ha, và vẫn có chỗ đậu xe và vẫn có những cái bàn ngồi ăn rất là dễ thương. Là coi như một bên á, là bà cô đang làm mỡ hành nè, rồi chiên trứng nè, còn một bên á, là bà cô sẽ nướng thịt. Mà cái vị thịt nướng của cô á, nhìn rất là hấp dẫn luôn nha. Tuy là cái lò nhỏ thôi, nhưng mà cô nói là mỗi một lần như vậy á, là nướng khoảng tầm 15 miếng thịt thôi. Vào những cái giờ cao điểm, ví dụ như là khoảng tầm 4-5 giờ chiều á, là cái giờ cao điểm là khách sẽ đông rồi nè. Nhưng mà bây giờ Trinh đến thì nó hơi sớm, cho nên là khoảng mới có 3 giờ mấy 4 giờ thôi cả nhà, cho nên là khách nó chưa được đông lắm. Nhưng mà cô với chú là tranh thủ nướng thịt. Nói chung là một người gắp thịt bỏ vô trong cái vỉ nướng, còn một người là cứ trở thịt liên tục như thế này. Giờ cao điểm thịt đôi khi là nướng không có kịp luôn á, nhưng mà khách vì yêu mến cái quán á, với lại là trên cảm giác là thịt ở đây khá là ngon nha, cho nên là dù đứng đợi hoặc là dù không có chỗ ngồi nhưng mà khách vẫn chờ, hoặc là mua về đi chăng nữa cũng vẫn đứng chờ để khi mà thịt chín để giao, chứ họ không có làm thêm một cái lò mới. Nói chung là họ đảm bảo chất lượng trước khi cái số lượng nha cả nhà. Đó, mỗi một lần là coi như là nướng chỉ được có 15 miếng thịt thôi, nhưng mà cô thì cứ chở liên tục thôi. Còn chú thì sẽ dùng một cái quạt để giống như kiểu là quạt đi cái phần khói á, cho cái thịt của mình nó sẽ không có bị cái mùi khói than nha. Đó, chú cứ cầm liên tục vậy luôn á cả nhà. Nói chung là hai cô chú lớn tuổi rồi nhưng mà phụ trách cái phần nướng thịt này liên tục mỗi ngày. Đó. Mà chú nói là một ngày như vậy á, là nướng mấy cái thùng thịt như vậy, chứ không phải là chỉ có một cái xô thịt này thôi nha. Để miếng thịt ngon và chín đều và không bị khô á, thì là cô lúc nào cũng phải trở liên tục như thế này nè cả nhà. Và cái than á, là cô nói là không có để mà nó cháy quá, giống như kiểu là nó phải chỉ là than đỏ thôi thì cái thịt nướng của mình nó mới ngon được. Đó, cả nhà thấy không, cô luôn lúc nào cũng chở thịt ở trên cái bếp than như thế này liên tục luôn, không có lúc nào mà ngưng cái tay luôn á, để cho thịt nó chín đều và cái màu nó lên sẽ đẹp á. Mà lúc nướng thì mình thấy rõ ràng là cái miếng thịt của nó, cái màu nó trắng nha, không có một chút xíu gì gọi là màu luôn. Nhưng mà khi mà mình nướng lên á, là một lát nữa cái thịt nó sẽ ngã qua cái màu cánh cam, nhìn rất là đẹp. Nhìn không gian bếp thì nó khá là gọn, không có bày biện quá nhiều á cả nhà. Bây giờ thì cái mẻ thịt cô đang nướng là nó cũng đã gần chín rồi nè cả nhà. Nhìn cái màu thịt lên rất là đẹp luôn nha.
Nhưng mà dù là thịt gần chín rồi nhưng cô vẫn liên tục trở nha cả nhà, để thịt nó không bị khét. Cái lúc này là cần phải trở liên tục nè. Nhưng mà cái màu lên đẹp quá chừng luôn ha cả nhà. Cả nhà ơi, hồi nãy giờ thì Trinh cũng đã quay cái không gian bếp rồi nè, không gian quán luôn rồi nè ha. Bây giờ Trinh sẽ gọi một cái phần cơm đặc biệt có đầy đủ hết nhưng mà chỉ trừ lạc xưởng đây nha. Thì đây là cái dĩa cơm của Trinh đây, trị giá là 71.000 nhưng có rất là nhiều topping, ví dụ như là bì nè, chả nè, rồi có nạc dăm nè và có cả trứng lòng đào nha. Ăn kèm với lại đồ chua, dưa leo và một ít hành phi và tóp mỡ. Tóp mỡ này là do chính chị chủ quán nói là tự làm ở nhà luôn nha. Nói chung là tất cả những nguyên liệu ở đây đều làm ở nhà. Nhưng Trinh chỉ ấn tượng ở cái chỗ là cái dĩa ở đây rất là to. Mà cái dĩa này á, cả nhà biết không, phải sưu tầm mới có được những cái dĩa như thế này, là dạng dĩa cổ của ngày xưa cả nhà. Đó, nhưng mà chị ở đây là rất nhiều, hầu như khách vô ăn ai cũng sử dụng một cái dĩa này thôi. Đó. Và những cái đồ ở đây này, ví dụ như là thố đựng ớt nè, hay là những cái chén nhỏ đựng nước mắm nè, đều rất là hay nha cả nhà, giống như kiểu cái là dạng sưu tầm hết á, cái kiểu là dĩa cổ của ngày xưa, chén cổ của ngày xưa hen. Bây giờ để ăn với lại cơm tấm thì Trinh sẽ ăn cùng với lại nước mắm ớt nha. Đó, nước mắm ở đây rất là đặc biệt, là Trinh thấy nó kẹo hơn ở những chỗ khác rất là nhiều luôn nha. Rồi Trinh sẽ cho vào đây một ít ớt nha cả nhà. Ớt ở đây cũng bỏ vô cái thố rất là dễ thương nè. Đó, bây giờ cho vào một ít thôi, chứ để cho nhiều quá thì cũng hơi bị cay, tại Trinh ăn cay cũng không có được giỏi lắm á cả nhà. Bây giờ sẽ quậy cái nước mắm lên. Nhưng mà cái nước mắm ở đây thật sự là Trinh thấy là rất là kẹo. Rõ ràng cả nhà thấy không, nó rất là kẹo luôn nè, nó không có lỏng loãng như những cái chỗ khác mà Trinh đã từng ăn. Mà nghe chị chủ quán nói á, thì cái nước mắm này là cũng là cả một tâm huyết của cái team, có nghĩa là nấu để ra được cái công thức nước mắm này á cả nhà, là phải mất cái công đoạn nó cực kỳ là tìm hiểu rất là lâu mới ra được cái công thức nước mắm này nha. Giờ Trinh sẽ cho vào trong cái chén này một ít mỡ hành, tại vì thường là Trinh thích ăn mỡ hành bỏ vô trong nước mắm như thế này nè, khi mình chan lên cơm ăn sẽ rất là ngon. Rồi, dĩa cơm rất là chất lượng nha. Bây giờ Trinh sẽ mời cả nhà cùng ăn với Trinh nè. Bây giờ Trinh sẽ ăn trước cái phần chả nha. Chả ở đây nhìn rất là miền Tây luôn, là có nhiều nấm á. Ở dưới quê Trinh là cái chả này thường á là đám tiệc là người ta hay sử dụng là chả hấp, nhưng mà có rất là nhiều nấm nha. Mà chả ăn đây, bây giờ Trinh sẽ ăn và Trinh sẽ cảm nhận cho cả nhà thấy nè, nó rất là ngon luôn á. Thứ nhất là nó đậm đà nha, cái vị nó thì ra cái vị mặn ngọt của kiểu miền Tây nha, nhưng mà cái chả nó cũng không quá chắc, nhưng mà nó rất là nhiều thịt và nấm, có cà rốt nữa nè cả nhà. Nhưng mà miếng chả thì cũng khá là to và dày bản nha cả nhà. Miếng chả to chứ không có nhỏ đâu nha cả nhà ha. Nhưng mà nó chưa được chắc so với Trinh nha. Rồi bây giờ là chả xong rồi he. Bây giờ thì Trinh sẽ ăn kèm với lại cơm. Đó, cơm ở đây thì cái gạo của nó cũng rất là xốp nha cả nhà. Chan vào một xíu nước mắm nha. Nước mắm ở đây có vẻ là thiên về độ ngọt, tại vì nó kẹo á cả nhà, cho nên là nó sẽ mặn ngọt, nhưng mà nó thiên về độ ngọt nhiều hơn. Cái mỡ hành ở đây ăn cũng rất là thơm luôn nha. Nước mắm thật sự luôn, hồi bữa giờ Trinh đi ăn cơm tấm cũng rất là nhiều nơi rồi, nhưng mà phải nói là cái nước mắm ở đây rất là chất lượng luôn nha. Giống như cái gu của Trinh vậy đó, nó thích kiểu giống như là mặn nhưng mà độ ngọt nhiều hơn là nó mặn á cả nhà, mà nó rất là kẹo luôn nha. Còn cái phần bì ở đây nè, là phần bì này tự làm ở nhà luôn, là quán tự làm ở nhà, cho nên là cả nhà thấy không, cái bì nó cũng rất là khác. Thứ nhất là cái phần bì heo á là họ sẽ sắc to hơn và thính nó cũng sẽ nhiều hơn, và thịt thì là đa phần là thịt nạc, Trinh thấy là không có nhiều mỡ nha. Và trong cái phần bì mà bên quán cho thì Trinh thấy nó cũng nhiều hơn chứ nó không có ít. Ví dụ là Trinh ăn chả nè, bì nè, rồi nạc dăm nè, rồi lại trứng, nhưng mà họ cho mỗi một thứ nhưng mà rất là nhiều nha. Còn tóp mỡ này là tóp mỡ ở nhà Thắng luôn. Đây bây giờ Trinh sẽ ăn thử cái tóp mỡ nha cả nhà. Cái tóp mỡ rất là giòn luôn á, và nó không có bị giống như kiểu là quá nhiều mỡ động bên trong, mà nó giòn tan ở trong cái miệng của mình luôn.
Rồi bây giờ tới phần nạc dăm để Trinh xem coi là cái nạc dăm này là dạng đầu giòn hay đầu mềm nha. Tại vì nạc dăm này nó sẽ có hai loại. Nếu mà đầu giòn á, thì cái mỡ của nó sẽ giòn nhưng mà nó sẽ không có quá nhiều mỡ nha. Đây, cái phần này là vừa có thịt vừa có mỡ nè, Trinh sẽ ăn thử nha. Wow, rất là ngon luôn á cả nhà. Nêm cái vị á, nó đậm đà lắm luôn ha, mà nó thiên về vị ngọt nhưng mà thịt rất là mềm, và cái mỡ của nó là kiểu giống như là nó giòn giòn á, cho nên là Trinh nghĩ là ở đây là chị chủ chỉ sử dụng là nạc dăm nhưng mà dạng là đầu giòn, không phải là đầu mềm nha cả nhà. Nhưng mà thịt nó sẽ rất là mềm, nhưng mà cái mỡ là sẽ không làm cho mình ăn khi mà nướng lên, nó sẽ không có làm cho mình bị ngán á. Mà hồi nãy á, lúc mà Trinh kêu thì Trinh lại quên kêu là chị chủ cắt ra cho Trinh, cho nên là bây giờ Trinh phải dùng nĩa với lại muỗng phải cắt ra nhỏ nhỏ như thế này nha cả nhà. Ở mai mốt mà cả nhà có ăn á, thì cả nhà nhờ bên chủ quán người ta sẽ cắt nhỏ ra luôn cho tiện. Nhưng mà cái thịt ướp rất là đậm đà luôn nha cả nhà. Lần đầu tiên mà Trinh ăn mà Trinh cảm nhận là cái thịt nó giống như kiểu là ướp lâu rồi, rất là lâu rồi, cho nên là khi mà với cái khoảng thời gian lâu á, thì cái thịt nó sẽ thấm cái gia vị á, nướng lên nó sẽ rất là, ăn xong là cái thứ nhất thịt mềm, thứ hai là nó rất là đậm vị nha. Ở đây ăn đồ chua là kèm theo với lại rau muống ngâm chua nha, rồi cà rốt với củ cải nè, có thêm dưa leo nữa. Nhưng mà đặc trưng ở đây là Trinh thấy có rau muống, tại vì ít có chỗ mà cho cái đồ chua có rau muống nha cả nhà. Những bạn nào mà thích ăn nước mắm dạng kẹo ngọt thì vô đây đúng là chân ái luôn. Rau muống thì cũng dạng chua ngọt luôn nha. Đó, bây giờ còn đây là cái trứng lòng đào. Đó, chiên vừa chín tới thôi nha, nhưng mà cái trứng, cái lòng đào của nó vẫn còn nguyên luôn. Khi mà Trinh vẽ ra nè, sẽ cho cái phần nước mắm mỡ hành lên nè, ăn sẽ rất là thơm và béo nha, nó không bị tanh đâu cả nhà. Cả nhà ơi, đây là cái chỗ mà cô chiên trứng nha, trứng chiên lòng đào lúc nãy Trinh có ăn đó. Cả nhà thấy là cô chiên rất là khéo luôn nha, còn nguyên cái lòng đào trứng luôn á, và chiên cũng rất là vừa chín tới. Đây, không làm sao để cho cái lòng đào nó nằm ở chính giữa quả trứng là cũng có lý do hết nha cả nhà. Cô làm rất là kỹ. Đó, như vậy là đã chín một cái trứng rồi đó cả nhà. Bây giờ cô sẽ vớt ra và cho cái khác vô nha. Trứng chiên ngập dầu nha cả nhà. Đây, cô sẽ dùng cái muỗng để cho cái quả trứng nó nằm, cái lòng đỏ nó nằm ở chính giữa. Mình không biết là như trên là Trinh chiên là nó sẽ coi như cái trứng, cái lòng đỏ là nó sẽ không có nằm ngay chính giữa. Nhìn cô chiên là rất là kỹ, kiểu cô chăm chút cái quả trứng lắm luôn á. Đấy. Một lần chiên vậy là một cái khay là bao nhiêu trứng cô? Con cũng biết nữa, đầy thôi. À, đầy à thôi. Dạ. Chị giờ mình chiên được 3-4 vỉ gì chưa cô? Trời, 4-5 dĩ. À, 4-5 dĩ rồi đó hả? Chưa, giờ 4-5 dĩ. Dạ. Ủa, ở đây con có thấy có trứng vịt nữa hả cô? Trứng vịt để làm chả. À, trứng vịt để làm chả, còn chủ yếu là trứng gà để làm trứng chiên đúng không? Wow, nó phồng lên nhìn đẹp quá hen. Vì quán cái không gian nó cũng hơi nhỏ cả nhà, cho nên là khách đến vào cái giờ cao điểm á là sẽ ngồi chờ như thế này nè, không có sao hết. Nhưng mà vì cái miếng sườn ở đây cũng khá là ngon, cho nên là khách đứng chờ, ngồi chờ gì cũng được ha. Đợi có bàn xong rồi sẽ sắp xếp để mình vô ngồi ăn nha. Ở đây Trinh thấy có anh ca sĩ Đức Tấn nè, anh đang ngồi, anh chờ luôn nè cả nhà. Đây, anh ca sĩ Đức Tấn là anh chờ để ăn cơm tắm ở chỗ A Hào nha.
Bây giờ thì Trinh sẽ hướng dẫn cả nhà đi vô cái quán cơm A Hào nha. Đây là bệnh viện Hoàng Mỹ nè. Đó, bây giờ Trinh sẽ chạy vô trong hẻm này nha. Tại cái quán cơm này nó nằm ở trong hẻm mà nó hơi bị gọi là khuất một xíu, cho nên là Trinh dẫn đường đi cho nó dễ nha cả nhà. Đây, bây giờ vô cái hẻm này là 293 nha. Đây, hẻm là 293. Rồi, nó xẹt 4 nha cả nhà. Đây, vô nha. Bây giờ mình cua một cái này. Đấy, mình cua một cái là mình đã thấy cái chỗ đông đông phía trước mặt Trinh đó. Cái chỗ phía bên tay phải luôn ha. Đó là cái quán cơm nha. Đây. Đó, quán cơm A Hào cả nhà thấy không? Đây, có cái bảng nè. Rồi, cặp hông là sẽ có cái đường đi vô nha cả nhà. Đó, rồi mình đi vô thôi. Đó, ngoài trước là cái quầy bán. Cả nhà ơi, đây là cái menu của quán cơm tấm A Hào nha. Nói chung là giá cả cũng tương đối là ổn á. Cả nhà có thể tham khảo qua cái menu này trước khi mà mình đến ăn nha. Ở đây thì Trinh thấy là không có canh, chưa có canh nha cả nhà, nhưng mà có trà đá. Trà đá thì ở đây là giá 2k nha cả nhà ha. Còn riêng về cái cơm đặc biệt hồi nãy Trinh ăn á thì coi như là có nạc dăm nè, bì, chả, trứng đầy đủ hết thì chỉ có giá 71.000 thôi nha cả nhà ha. Không có lạp xưởng. Đó, đây không gian của quán đây. Bây giờ là tầm khoảng 6 giờ chiều. Bắt đầu là khách đông, hầu như là không còn bàn trống luôn á. Rồi, Trinh cảm ơn cả nhà đã xem clip của Trinh nha. Nếu được thì cả nhà yêu thương Trinh cho Trinh xin một cái bình luận nha. Được nữa thì cho Trinh xin một cái subscribe của kênh nha. Còn bây giờ thì Trinh xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.